Chỉ có 600k nhé cả nhà. Đó, chỉ có 600k là cả nhà sẽ sở hữu cho mình được một cái mẫu bàn gỗ me tây nguyên khối nha. Những cái dạng này thì hay kết hợp bàn cà phê hoặc là bàn sofa nha. Kích thước của nó là rộng 75, dày 5 xăng nha cả nhà. Đó, ở đây là em setup cùng với lại chân sắt nhá. Đấy, mặt trước và mặt sau đều đẹp như nhau nhé cả nhà. Đó, rất là thích hợp với những cái bộ sofa như này nhá. Đó, mình ngồi rất là thoải mái luôn. Đây, để đồ đạc ở đây. Chỉ có 600k nhé cả nhà. Có đá bao gồm cả chân luôn. Bác nào quan tâm hoặc là thích những cái mẫu như này có thể eBay em. Rồi em chào cả nhà nhé.